Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đối với các bạn thêm một món chè nữa cũng rất là ngon, với công thức rất là đơn giản. Các bạn sẽ có được một món chè thanh nhiệt cơ thể vào những ngày nắng nóng như thế này. Đó là món chè đậu xanh bột bán phổ tai. Và để làm được món chè ngon này, các bạn cần chuẩn bị cho mình các nguyên liệu bao gồm: đầu tiên ở đây mình có là 150g đậu xanh. Thì đậu xanh sau khi mua về, các bạn vo sạch qua với nước và ngâm ở trong nước như thế này trong khoảng thời gian là 2 tiếng đồng hồ, để khi mà mình nấu thì đậu nó sẽ nhanh mềm hơn. Rồi tiếp theo ở đây là phổ tai là 15g. Các bạn cũng ngâm vào trong nước. Sau đó thì phổ tai đã nở, các bạn sẽ vo sạch qua với nước nha. Thì phổ tai tức là cái gói này nè các bạn. Khi mà các bạn đi vào chợ hoặc siêu thị các bạn nói thì người ta sẽ lấy bán cho các bạn nha. Đây lúc nó còn khô thì nó như thế này ha. Rồi tiếp theo nữa đó là bột khoai. Bột khoai này thì 50g. Thì mình cũng ngâm ở trong nước để cho nó nở mềm. Rồi 50g bột bán vo sạch và ngâm ở trong nước. 120g đường phèn, một ống vani. Nếu như các bạn thích ngọt hơn thì các bạn có thể là tùy ý tăng cái lượng đường lên nhé. Rồi đây là nấm mèo. Nấm mèo mình đã xắt sợi. Đó, mình xắt sợi. Ở đây là 10g. Các bạn sẽ cân lúc nó còn khô nha. Rồi cũng như là nước cốt dừa. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện món chè đậu xanh phổ tai bột bán nhé. Đầu tiên các bạn cho vào đây 1 lít nước. Rồi mình cho đậu xanh vào mình luộc chín. Rồi các bạn có thể là đậy nắp lại và để hở vung như thế này để cho đậu nó nhanh mềm. Rồi khi các bạn nhận thấy là đậu của mình nó sôi nhiều như thế này thì các bạn sẽ giảm lửa nha. Mình để mức lửa trung bình rồi mình tiếp tục mình nấu. Rồi các bạn nấu được khoảng 15 phút. Bây giờ các bạn sẽ mở nắp ra. Và mình muốn cho chè đậu xanh của mình đó các bạn, nó mềm nhưng mà nó vẫn giữ nguyên được cái hạt đậu, nó không có bị quá nát nè, nó hơi búp búp á là được rồi. Thì các bạn sẽ cho thêm nước. Bây giờ thì mình sẽ cho vào đây là nước cốt giảo dừa ha. Rồi các bạn cho vào đây là 1 lít nước cốt giảo dừa, tức là nước cốt các bạn vắt ở lần thứ 2, lần thứ 3. Đó, mình cho vào sau khi đậu nó đã hơi búp búp lên mềm. Rồi mình vẫn để mức lửa trung bình ha. Rồi bây giờ mình cho bột khoai vào luôn. Rồi cho bột bán vào nấu cùng. Rồi khi các bạn cho bột bán và bột khoai vào được khoảng 5 phút thì các bạn cũng tiếp tục cho luôn nấm mèo vào ha. Mình vẫn đang để mức lửa trung bình nha các bạn, mức lửa vừa. Rồi lâu lâu các bạn chỉ cần dùng vá và các bạn đảo nhẹ như thế này nè ở dưới đáy nồi á, để tránh cho chè của mình nó bị cháy khét ở dưới đáy nha. Rồi lúc này các bạn thấy là bột bán nó bắt đầu nó nổi lên trên bề mặt, tức là nó bắt đầu nó chín rồi đó. Rồi chè rất là sôi, bây giờ mình giảm xuống mức lửa nhỏ vừa luôn. Rồi bây giờ các bạn sẽ kiểm tra xem là đậu nó đã chín chưa. Rồi lúc này mình thấy là bột bán nè, bột khoai, nấm mèo cũng như là đậu cũng đã chín. Và những cái hạt đậu nó nở búp búp như thế này đó, nó không quá nát nha. Thì các bạn lưu ý là khi mà đậu chưa có chín mềm hẳn hoàn toàn thì các bạn tuyệt đối là không cho muối cũng như là không cho đường vào, để tránh cho trường hợp là món chè của mình nó sẽ bị sượng nha. Rồi bây giờ thì mình nhận thấy là đậu đã chín mềm rồi thì mình mới cho đường vào ha. 120g đường phèn nhé. Rồi nửa muỗng cà phê muối. Tiếp đến các bạn cho vào đây 100ml nước cốt nhất. Nước cốt dừa các bạn, tức là nước cốt nhất tức là mình vắt lần đầu tiên. Đó, rất là béo luôn. Mình nấu cho đến khi đường tan hoàn toàn ha. Rồi các bạn nhận thấy là đường đã tan hoàn toàn và chè nó vừa sôi trở lại thì các bạn có thể là cho phổ tai vào. Về phổ tai các bạn, đây mình cho vào là mình tắt bếp luôn. Rồi bây giờ mình tắt bếp luôn ha.
Sau đó thì mình sẽ cho vani vào. Rồi với liều lượng nước cốt dừa, tất cả các nguyên liệu mình thấy như thế này là rất là vừa luôn, quá ngon các bạn ơi, thơm quá. Cứ như vậy mà mình sẽ cho ra chén và thưởng thức nha. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong món chè đậu xanh bột bán vỗ tay rất là thơm ngon và đẹp mắt như thế này. Nếu như các bạn cảm thấy yêu thích món chè này của mình thì đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về một món chè thật là thơm ngon, đẹp mắt và thanh mát như thế này nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Một lần nữa chúc các bạn thành công và ngon miệng. Hẹn gặp lại vào những món ăn ngon tiếp theo. Bye bye.